One morning, as Lily's dad was preparing to go to the market, little Lily quickly ran over and hugged his leg, her eyes full of anticipation. Lily wanted to nestle in her dad's arms and go with him through all the stalls, but perhaps out of concern for his little daughter, he just gently patted her head and declined. Sao? Đi cùng à? Thôi đi vô nhà nhé, đi nhé. Vô nhà đi. Ê. Đi vô đi con, đi vô đi, đi vô nhà đi. Gì đấy, gì đấy? Ok. Đi. Vô nhà đi. Vô nhà đi, vô nhà đi. Thôi vô nhà đi, vô nhà ngồi xem TV nhé. Lily saw her dad to the door, her small hand waving in the air until his figure disappeared. Then she trudged back inside, carrying a heavy sense of sadness. The house suddenly felt empty. Lily climbed onto the familiar sofa where she often played with her dad. She lay there, her sad eyes fixed on the door, waiting for his dear figure to return. The longing for her dad grew stronger, and the weight made it impossible for her to hold back her tears. Lily began to sob, her cries mingling with a whispered wish for her dad to come home soon. And then, as if in answer to her prayer, the door creaked open. Lily immediately sprang up, her eyes shining with joy. Dad was home. And in his hands was a bag of colorful steamed buns. He had bought Lily the fun, animal-shaped buns she loved, a pink pig, a white rabbit, and many other adorable shapes. Joy quickly replaced sadness. Lily scampered into the kitchen to help her dad. Cái nồi nhé. Đây vào đây. Bỏ đây không? She carefully used her hands to place each beautiful bun into the steamer. Này, bỏ đi. Bỏ kia đi. Bỏ cẩn thận chứ. Cái nào? Lấy cái nào lấy đi. Đây hả? Đây, con bỏ kia. Kia. Này cắt đi nhé. Hè bỏ hết luôn này. Rồi vào đây. Lấy nước nha. Rồi bỏ nước đi. Rồi nhấc lên đi, đóng lại đi. Đóng lại. Đóng lại. Đó, thấy chưa? Đó, thấy chưa? Này nắp không nè, đây này. Đó, xề ơi. Ở đây này. Mình bật bếp chờ nhé. While waiting for the buns to cook, her dad prepared another surprise, a fresh, cool coconut. Đây nha, đây nha. He skillfully opened it and put a straw in for his daughter. Nè, bây giờ nha, mình chọc cái này để lấy cái lỗ để mình uống nước nha. Đấy. Ui. À. Ngon đấy, từ đây ba. Này. Cho đấy đi.
Đúng rồi đấy. Thế này. Đầu lỗ đi, đầu lỗ đi. Đúng rồi. Thử, đúng rồi. Đúng rồi. Trời ơi. Lily happily took it, savoring the sweet taste of the coconut water, feeling her dad's immense love melting in every sweet drop. Ding! The steamer signaled that the buns were ready. Được chưa? Rồi. Vào đây. Thì vào nhé. Her dad carefully took out each hot bun and placed it on a plate, not forgetting to remind his little girl, "Lily, be careful, it's hot." Này nhá, con heo nhá. Con chó. Nóng đấy. Đây cầm này các bạn, cầm này. Đây cầm đây. Đúng rồi. Đứng lên. Đúng rồi. Rồi, vào đây này. Đây. Rồi, đây cái đĩa đi con. Ngon quá ha. Được không? Đi ạ. The two of them brought the fragrant plate of buns to the living room. Ngon thế đi nha. Lên ghế đi con. Chà. Rồi con cà tí. Chưa. Her dad gently blew on the buns to cool them down before feeding them to Lily. Từ từ đã. Nó bỏ xuống đi. Ngồi chờ tí. Ngoan đi. Đúng rồi. Chờ tí nha, cho nguội đánh nha. Đây cái nguội vào chứ gì. Ngon quá hả? Lily ate with delight, her chubby cheeks puffed out, occasionally sharing a piece of her bun with her dad. Đây. Đây, từ vào đây cái này cho Ly nhá. Rồi Ly bỏ xuống đi, bỏ xuống. Đây. Đấy. Cắn cho ăn cho nó xích ha. Ăn vào đây nhé. The scene of the two of them together, sharing small bites, was truly a warm and happy picture. Ngon ha. Không ăn nữa à? Rồi ha. Này, em bỏ từng rác đi, Đúng rồi. Không ăn cái này nữa hả? Thấy chưa? Thôi đi vào mình ngủ nhé. Thấy chưa? Mình ngủ đúng không? After her little tummy was full, sleepiness began to set in, and Lily's eyelids grew heavy. Her dad lifted her into his arms and gently placed his beloved daughter on her soft bed. He took out a storybook, and his deep, warm voice began to tell tales of faraway fairylands.
Cách chữa trị thứ 3 ha. Làm cho vàng sinh lợi. Thông thường cuộc đời của mỗi người đều phải trải qua những giai đoạn từ thuở thơ ấu cho đến khi giàu vàng. Vì vậy, tôi có thể nói rằng trách nhiệm của mỗi người là phải biết chuẩn bị một khoản tài sản cần thiết của bạn để về già. Điều này không chỉ nhằm nuôi sống bản thân khi bạn ăn hưởng His tuổi voice già mà was like còn a có thể sweet lullaby, chu cấp slowly cho carrying gia đình Lily của bạn. into a peaceful sleep. Morning sunlight streamed through the crack in the door, waking Lily from a long sleep. She rubbed her eyes, feeling one of them was puffy and slightly swollen. Perhaps it was from yesterday's tears, or maybe a mischievous insect had visited in the night. Looking over, her dad was still fast asleep, his face kind and peaceful. Dad. Not wanting to break the silence, Lily just tiptoed closer and placed a sweet morning dew fresh kiss on her dad's cheek. Dad. The kiss from his beloved daughter gently woke him. He opened his eyes, smiled, and was about to hug Lily when he suddenly stopped. Gì đấy? Ui, sao đấy? Sao đây ba xem nào? Sao đây? He saw his daughter's swollen eyes. A look of concern immediately appeared on his face. He asked with a pained and caring voice, "Oh, what's wrong with your eyes, Lily?" Sao đây? His large hand gently cradled her small face, carefully examining it with loving eyes. Bị đỏ mắt đấy. Con gì bay mắt đúng không? Con gì bay mắt hả? Đấy. Thì ba đi mua thuốc nhỏ đi nhé. Nhé. Mua thuốc nhỏ nhé, đỏ mắt nhé. Ra mình mua thuốc nhỏ mắt để lấy kiếm gì cho đi ăn nhé. Được không? Without a moment's hesitation, he whisked Lily into the bathroom. Ba kiểm tra mắt đi nhé. Xem thử không sao ha. Ok. Sao mà đấy hả? He wet a soft cloth with warm water and very gently and slowly wiped around her eyes. Con gì cắn hả? Con gì mắt đi hả? Hả? Con gì hả? Con gì đấy? Nè, thấy chưa? Nè. Under his tender care, a tiny speck of dirt in the corner of her eye was removed. Ah, so a piece of dust got in my daughter's eye. He sighed in relief, a gentle smile returning to his face. After cleaning her up, her dad carried Lily to the living room. Chỉ rửa mắt thôi nhé. Sao đâu? Sao đâu hết? Cái này nhỏ 2 lần là hết hả? 2 lần hết này nhé. Chưa? Sao rồi chưa? Ở đây bụng này thích ăn gì nhỉ? Đấy, thích ăn gì? Ăn gì con cho tiền đi mua. Con ra cái túi đi. Kia là túi gì à? Mang vào đây. Đây. Ui giời ơi. He gave her some money, telling her to go buy breakfast nearby. Con cho tiền vào đây mua gì ăn nhé. Được chưa? Thích ăn gì đi mua ha. Đây, cho tiền đây. Và ba để tiền đây cho Ly nhé. Đi mua gì ăn nhé. Đây, rồi cất kỹ chưa? Đừng làm mất nhé.
Thích mua gì ăn thì mua ha, được chưa? Nè, để con xem này. Đi đi con, đi mua gì ăn đi. After Lily obediently nodded and left, he immediately returned to his desk and started his work. When Lily returned from the breakfast stall, her eyes were not better, but seemed even more irritated. She kept rubbing them, her face scrunching up from the itchy feeling. Just then, her dad stepped out of his study. Seeing his daughter like that, his heart sank. He quickly sat down beside Lily, gently pulling her hand away and asking about the situation. Sắp hết rồi này ha, mặt còn đỏ này, mắt đỏ này ha. Bây giờ đỡ Ly ha. Còn đau không? Ly còn đau không? Ôi. Thôi bà chở Ly đi khám bác sĩ nhé, thôi đi mua thuốc cho Ly nhé, được không? Được không? Seeing her eyes getting redder, he couldn't wait another second. He decided he had to take Lily to the doctor right away. Nha đi nha. Con được về bác sĩ nha. Nha. Mưa cẩn thận Lily nhé. He quickly drove Lily to the nearby vet clinic. There, after a careful examination with specialized tools, the doctor concluded. Ni ơi, đi coi mắt nghe. Tội em mày, ôi chua cha. Nào nhỏ thuốc cho em viêm kết mỡ. Lily had keratitis caused by dirt. Hearing this, her dad felt both sorry for his daughter and blamed himself for not taking better care of her. The doctor prescribed a special eye drop and instructed him to clean Lily's eyes thoroughly before applying it. Ni. Đi giỏi quá hỉ. Hiểu không ạ? Hiểu. Không. Ni. Hỉ? Thank you. Thì nó cũng có biển, có tùy theo mà không biết Ni có bằng biển. Dễ thương lắm. Lộc đó hả? Giỏ ăn ngon mà, phải không? Này thối là cho Ly nè. Bắt cho cái gì? Bắn như vậy nè. Được hay quá rồi. Có túi xíu thức ăn nó hay quá. Cắt trong tí ăn. Ăn bự đó thôi, cái xíu là nó lấy ra ăn. Giống như mà bò mà da cỏ sao là nó rất là rảnh. Đây con đây. Bay nào Ly. Ly đứng bay nha. Ly chào đây. Ly chào coi. Chào về nè, đó đúng rồi. Yeah. Giỏi Ly, giỏi quá. Ly giỏi quá. Đây. Dễ thương quá. Ô vậy thì huấn luyện được cũng giỏi đó. Về nhé. Lại này. Khổ lắm mày. Lạnh quá. Ăn xong thuốc nha. Đi nhé. Rồi, con thấy cái ngồi nè. Đi, Back cái đây ngồi. home, her dad had Lily sit properly on a chair. Cô thuốc Ly sau này đi ăn sáng nha. Chưa? Đây là thuốc của Ly nha.
Để vào nhỏ Lily nhá. Con để xé này cho ba đi. Xé này. He used a cotton ball soaked in saline solution to gently and carefully wipe away any remaining dirt around his little girl's eyes. Rắc lại ở mắt nhẹ thôi, không sao hết. Độ tuổi nhỏ của Lily là hay kiểu nghịch ngợm ấy, mấy cái bụi ở mắt nên thường xuyên bị cái này. Sẽ là ổn thôi, gõ 1-2 lần là hết. Bây giờ mình nhỏ nhé Lily nhé. Đây ha. Rồi, cầm này, rồi con nằm đây. Đây, con nằm xuống. Nằm xuống. Rồi, bà chấm cái ly tí thôi nha. Nè. Then, he slowly dropped the medicine into her eyes. Although it was a bit uncomfortable, Lily was very good. She trusted her dad and sat still for him. Hai bên luôn nha. Her dad looked at his daughter, hoping with all his heart that her clear eyes would be back to normal in a few days. Rồi không sao Lily nhá. Mai nó khỏi rồi. Thấy không? Này. Đó, phải lau cái ghèn cho Lily nữa này, thấy không? Đó, 3 chấm tí mai khỏi rồi, thấy không? Đấy. Đây ha. Ôi trời ơi. Rồi, xong rồi. Rồi, cho bạn đắp này. Ôi trời ơi. To comfort his daughter, after applying the eye drops, her dad gave her a small carton of milk. Seeing his little girl drink it all in one go warmed his heart. Thấy chưa? Thế rồi hả? Thế bỏ rác đi con. Bỏ rác kìa. Đúng rồi đấy. Rồi qua đây về đó. Thôi đi phòng nhé. Đi phòng mà chơi xíu rồi nghỉ nhé. Thấy chưa? He carried Lily to her bedroom. Mau khỏe nhỉ? Đúng không? Mau khỏe ha. And to help her forget the discomfort in her eye, he played hide and seek with her. Đây, đi nào đây. Đâu rồi? Đi đâu rồi? Đi đâu rồi? Đây, em chơi này. Đâu rồi? Chú đây đi. Kìa, kìa. Vô đi. Lily's clear laughter once again filled the room as she hid behind the blanket or under the bed. Này, chui đây, chui xuống. Đấy. Qua đi. Xuống. Đấy. Chui. Vô đi. Đi trốn rồi à Ly? Đi trốn đâu đây? Đi ngủ nha. Đi ngủ nha. Ấm quá hả? Đưa đây này, đây là ấm này. Đúng rồi. Qua đây nằm đi. Đâu rồi? Làm gì đấy? Làm gì đấy? Mệt rồi hả? Thôi đi ngủ nha. Đây nằm. Đây. Finally, when they were both tired, he held Lily in his arms, patting her to sleep. Đây. Ôm Ly hả? Ôm Ly hả?
Ừ. Ừ. Ngủ nhé. Nhé. Ngủ ngoan nhé. Ngủ ngoan lúc nào hết rồi. Hết đau rồi ba chạy đi chơi nha. Ừ. Chạy uống cà phê ha. Ừ. Tonight, he would stay by her side, watching over her to ensure she had a peaceful night. A new day began, opening up to a space filled with sunlight and life. Dad, with his familiar straw hat, was diligently watering the plants, his hands moving as nimbly as an artist embellishing his masterpiece. And then the second main character appeared, brightening the entire garden. It was the little monkey Lily, in a yellow shirt and a straw hat just like her dad's. Looking absolutely adorable. Lily wasn't just taking a stroll, she was on an important patrol. With a serious yet curious demeanor, she walked along every path, peering into every bush, as if to make sure everything in her dad's garden was in order. After completing her inspection, seemingly inspired by her dad's hard work, Lily decided she had to do something meaningful too. She scurried into the kitchen, ready for a culinary adventure. First task, prepare the ingredients. Lily was fascinated by the brightly colored carrot slices, but the real challenge came from a box of cake mix that looked oversized and stubborn. Lily struggled with the box. She used all her might, her tiny hands trying to pull the lid off, but it wouldn't budge. Not giving up, the clever little monkey thought of a way. Lily used her feet to hold the box firmly as a brace. Then, with all the strength in her hands, she forcefully popped the lid open. Pop! A small sound rang out, and the box was opened, to the little chef's delight and pride. From that moment on, the kitchen became Lily's very own stage. She carefully poured water into the mixture herself, then with great concentration, used a spoon larger than her own hand to stir everything evenly. The batter was a bit sticky, but that couldn't stop Lily's enthusiasm. She kneaded the dough with a very serious expression, her hands moving nimbly, with a professionalism rivaling a real chef.
Finally, with pride sparkling in her eyes, Lily skillfully placed the beautifully shaped carrot cakes into the oven, perfectly completing the preparation stage. Meanwhile, Dad was still diligently working in the garden. When the golden brown cakes were ready, Lily squealed with joy. She carefully arranged them in a basket, turning it into a treasure chest filled with all her love, and then proudly brought it out to the garden to invite her dad. Lily đi đâu ấy? Cái gì cho ba đấy hả? They chose a cool, shady spot under a tree to enjoy the light meal together. Đâu ba xe nào? À, thơm phết nhỉ? Mua ở đâu đấy? Mua tiền mì à? Hả? Biết đâu mà mua hay vậy? Cái gì này? Cái gì này Ly? Cái gì này? Cái này phải bóc ra nha. Bóc ra rồi cắt ra bỏ vào đây con ạ. Chứ vậy sao mà ăn được nha. Cái này về là không ăn được nha. Đó, cà rốt này. À, cà rốt con ăn đi. Đúng rồi. Con ăn cà rốt đi chứ nhiều cà rốt quá vậy. Con ăn đi. It wasn't just a cake. It was the result of collaboration, of love. Dad ate with gusto, constantly praising Chef Lily, which made her beam with joy. Thêm nè. Anh nhanh đi vào ha, không nắng quá nhé. Thử mấy cái này. Khô rồi lên. Khô rồi. Sao mua thêm nước cái Ly nhá. Hơi cứng ha. Nhưng mà ngon nhỉ. Cho nhiều cái này quá không có ăn lắm nhé. Thấy mì ngon á. Dù sao cũng cảm ơn Ly nhé. Cảm ơn đi chưa. Bay làm có cái ăn là hơi sướng à. Đây cho Ly miếng thử nha. Ăn thử xem được không. Cái mì ngon đấy. Nhưng mà hơi khô tí nhá. Bán cái mì phải thêm nước nha Ly. Được chưa? Ngon quá. Được không? Ăn được không? Muốn lựa cho con ăn hả? Đây nhá. Được chưa? Để vào. Cầm này nhé.
cầm này. Đây. Đi về đi. Cái này đấy con, cái này đây về mình ăn nhé. The happiness didn't last long, however, as Lily began to feel tired. She quietly returned to her little wooden house. When she woke up, she was no longer her playful self. Lily just sat silently on the bed, her big round eyes gazing distantly out the window, looking a bit listless. A dad's intuition told him something was wrong. Dad quickly dropped his work and hurried to Lily's side. Seeing her dad, she offered him an empty basket, a silent plea for help. Without hesitation, Dad gently lifted his little daughter into his arms. Chàng gì đi nha. Đây rồi chàng gì nha. Không ra ngoài ốm sao hả? Ốm ở nhà nằm nghỉ chưa? Có gì gọi là nhá, thấy không? Nằm nghỉ đi, chờ ba tí bà lấy thuốc cho uống nhá, được không? Nhá, chờ ba tí nhá. Đi nằm đây nhá, để bà lấy thuốc cho Ly nhá, chưa?
Chờ ba tí ha. Chờ ba tí. His love was evident in every action. He tenderly carried Lily into the house, placed her on the soft bed, checked her temperature, and patiently coaxed her to take each spoonful of medicine. Này, để cái rồi. Đừng đi nữa nhé. Nhé. Uống này nhanh khỏi nghe chưa? Ha. Thôi ngủ đi, nằm ngủ đi, ngủ xíu đi ha. Nằm ngủ một xíu đi nhé. Nằm ngủ một xíu đi ha. Nằm ngủ một xíu đi, ba kiếm gì cho Ly ăn nhé, được không? Nằm ngủ xíu đi con ha. Đây, nằm ngoan đi ha. While Lily slept, Dad's love didn't stop. He quietly went out to the garden and picked the juiciest, freshest oranges, a gift from nature to help his daughter get well soon. When Lily woke up, Dad was right there beside her. He gently peeled the orange, separating it into sweet segments to feed her. Rồi, đây ha. Trời ơi, sao đỡ mệt chưa? Có đỡ mệt chưa? Đỡ rồi hả? Thôi được rồi, vào lấy cam với Ly nhá. Nhá. Sao? Vẫn mệt à? Vẫn mệt à? Vẫn mệt à? Vẫn mệt hả? Hả? Ho tí thôi nhỉ? Thôi được rồi. Đây, nó can cho Ly đây. Mới bớt này, thấy không? Đấy. Giờ ngồi đi nữa con nhé. Mai để bà lấy cho. Bà chỉ cái bàn ra ngồi cho nó dễ ngồi nhé. Đây, ngồi này ha. Con cao nó mò phẳng nhất đi nhá. Đúng rồi đấy. Rồi, lắm.
mẹ chưa? Chắc là đỡ mẹ rồi đúng không? Được không Ly? Ngon không? Đúng rồi. Đây thôi. Thôi nhá. Tí nữa ăn tiếp ha. Nhấc tay lên cho bạn lòng. Rồi. Nè. Ha. Làm đấy nha, làm đấy nghỉ ha. Ui chà. Con bỏ đi con. Hay bỏ ha. Để rơi đấy ha. Ha. Feeling this boundless care, when she saw her dad resting tiredly beside her, Lily did something incredibly moving. Though her body was still weak, she still managed to climb onto her dad, using her tiny hands to give him a back rub and massage. It was her way of saying, "Thank you, Dad. I love you," in the most sincere way. Gì Ly? Dad. Gì đấy? Dậy rồi hả? Hả? Dậy đấy ha. Dậy cái nào đấy? Có muốn làm cho ăn không? Love is indeed a magical remedy. Lily quickly recovered and was full of energy again. The small room was once again filled with laughter. Để cái áo đó ha. Đúng rồi, này mình lấy gạo xe bột nhé. Gạo đó đó, đúng rồi đó. Đây này, đi nè. Cẩn thận này, cái áo này, đưa đây cái chỉnh cái áo cho Ly nè. Đó. Rồi đi thôi. Đứng lên con, đứng lên. Bóc cái gạo đây nè, bóc vỏ đây nè. Đó, bóc vỏ đây đi. This time, Dad and daughter made a cake from ground rice together. Lily was extremely fascinated with the blender, enthusiastically helping her dad add the ingredients. Bóc lên coi. Làm đúng rồi. Rồi để bà xay nhá, để đây ha. Nè, nhìn bà xay nhá. Nè, cái ly nè, thấy không? Đó. Này ly nè. Rồi bóc nữa đi, bóc vỏ đây đi. Bóc vỏ đây, bóc bên kia kìa. Ha. Nữa đi. Đúng rồi, giỏi lắm, nữa đi con.
Nữa đi, lấy nữa đi. Bỏ đây nha. Rồi, nữa đi. Đấy nha. Giỏi lắm. Nữa đi con. Nữa đi con, nữa đi. Thêm đi. Giỏi lắm. Nữa đi con. Thêm nữa đi. Vào đây. Rồi, cẩn thận nhé. Nữa đi. Rồi, nữa đi con. Nữa. Nữa. Nữa đi. Nữa đi. Nữa đây con. Rồi. Đó. Nữa đi con. Nữa đi. Vào đây nè. Vào đây con. Giỏi. Đây. Đúng rồi, nữa đi. Nữa đi, đúng rồi. Nữa đi. Đúng nhiều lên. Rồi, đấy. Nè, đây thì với chị thay bột này. Chị thay nhá. Nè. Đó. Đâu. Đúng rồi, giỏi quá. Đúng rồi, giỏi quá. Đó. Đây. Đúng rồi Ly. Đúng rồi. Đẩy đi, đẩy. Đẩy, kéo đi. Kéo đi đi. Nè, kéo đi. Kéo đi. Kéo đi. Đúng rồi, nào, con giúp Ly nha. Rồi, hay quá. Để bây giờ mình vớt lại một lần nữa nha Ly nhá. Cái này là bánh ngon nhá Ly nhá. Lấy cái bikini đi con. Đi vào phòng nhà lấy cái bikini đi. Đúng rồi, đi vào đi. Cảm ơn Ly nhé. Rồi. Này mình để đây ha, mình cào đây ra con. Đây này, cào đây ra này. Cái cối nhẹ heo ha. Đúng rồi. Giỏi lắm. Để bao tiền cho Ly này. Đó, bao tiền lại. Đó, bơi xuống nhá. Đó, con bơi xuống đây nè, đúng rồi. Bơi xuống đi con. Đúng rồi đấy. Giỏi. Đúng rồi, giỏi. Bơi đi, bơi xuống đi. Xuống nữa đi con. Bơi xuống nữa đi. Giỏi quá. Nữa đi con, nữa đi. Giỏi. Giỏi quá. Đúng rồi, bơi nữa đi con. Xuống đi hết đi. Giỏi. Giỏi quá Ly. She even ran to get water for her dad herself, showing she had truly returned to being a good and helpful daughter. Thôi đây cho ba hả? Trời sao còn ít nước vậy? Để bà uống hết nha. Con muốn uống hả? Đây nè. Cẩn thận nước áo nhé. Khát nước quá hả? Chưa? Bà xem nhé. Wow. Này cậy lên này. Cậy ra.
Đúng rồi, kêu kêu đi. Đúng rồi, giỏi lắm. Rồi mình bỏ này ra nhé. Mình kéo này lại nhé. Qua đây đi, qua đây cầm nữa. Cái này cho bạn. Đúng rồi, in nhé. Rồi, đây nè. Được không? Đi. Ra đây nào, đứng lên. Rồi, đi nào. Đi vô nhà nhé. Đi ra nào đi. Rồi, rồi. Ra đi ngồi không? Đây. Để bà tí nhé. Đây này, đây cầm này cho bà này. Chưa? Đây. Vào đây xem này. Đây, bà chỉ cái ly nhá. Này, đứng xích cái này tí nha. Cẩn thận nhá, cháu đấy. Tổ yến nha. Đây ly. Cái này cái tổ yến luôn. Đó. Cái ly. Dạ. Cái ly này nóng quá. Rồi. Được không? Được không? Đứng yên thôi, đứng yên thôi. Đừng làm thôi nha. Coi làm để sợ lắm nhé. Rồi, đi này. Rồi, đi ra ghế thôi. Ra ghế thôi. Đây, của đi đây. Trời ơi. Con ăn chưa? Con ăn chưa nào? Thơm miếng nào. Đây. Đây, thử đi nào. Được không? The meal that followed took place in a cozy atmosphere, a return to a life of peace and happiness. Ha. Ui giòn thế. Bộ cạo hơi cứng ha. Đi giỏi lắm. Được không Ly? Được không?
Ngon không? Ăn xong bà lấy sữa uống nhé. Ăn xong bà lấy cho ly một hộp sữa nhé. Được không? Ừ. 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 Oh. À thì ăn cái giòn hả? Ngon quá. Này. Cho 3 miếng à? À, Ly giỏi quá. Bà thử cái gì nhé. Lại tiếp cho. À. Đúng là con giỏi lắm. Wow. Giỏi lắm đi. À. Muốn từ từ thôi ha. Thấy chưa? Thấy cao lên. Còn con rác nữa không? Đúng rồi, phải. Đi cho bạn này. Đi chào này. Đi chào này. Chào đâu? Chào bên đây mà. Xin chào. Bye. Ăn đi. Ăn đi. When they return home, the father gently takes off her soiled clothes to prepare Lily's bath. At first, she is a little hesitant, but she quickly becomes obedient and lets her dad help. In the small pink bathtub, Lily happily splashes in the warm water. Her father carefully washes her head and bathes her, ensuring his daughter is clean and fragrant.
After her bath, Lily is wrapped in a soft cotton towel, and her dad dries her sleek, shiny fur. Not only that, but Dad also turns on a small pink radio, and melodious tunes fill the room. Lily stretches out on a soft pillow, her eyes half closed, enjoying the gentle pets and massage from her father. These simple gestures contain all the love, care, and appreciation her dad has for his little princess. After being dressed in a brand new outfit, Dad puts a tiny helmet on Lily, and the two begin another adventure on their scooter. They ride together on the familiar scooter, out to a windswept field. Lily sits in the front, her paws gripping the handlebars, looking like a real racer. In the middle of the field, they enjoy an outdoor meal together.
The father patiently peels small apple slices for his daughter. Lily sits on a small yellow chair, happily eating each apple slice, occasionally reaching out her paw for more, her eyes shining with happiness. On the way back from the field, as the two were strolling leisurely, Lily's mischievous eyes were suddenly drawn to a tree by the roadside. Heavy with strange fruit. Without hesitation, she deftly and quickly climbed the tree. Perched on a branch, Lily delightedly picked the strange fruits and began to nibble on them, unaware that trouble was about to strike. Before long, a dull ache began in Lily's stomach.
The pain quickly intensified, and her face contorted in discomfort. Oh my gosh! Unable to bear it any longer, Lily scrambled down from the tree. One paw clutching her belly, and ran home as fast as she could, looking very pained and miserable. When she got home, the stomachache continued to torment her. Immediately, Lily voluntarily took off her clothes and rushed to the bathroom. She sat in there for a long time, looking exhausted, but it seemed her misery was not yet fully resolved. Just a moment later, Lily had to clutch her stomach and run to the bathroom again. After struggling with the pain several times, Lily finally felt a little better. She went to find her dad. Dad. Ủa? Sao đây con? Sao đấy? Ừ? Seeing his daughter Gì đâu đấy? tired and grimacing, Quần áo con the đâu? father was Ừ? extremely worried. Thúi rồi? Ừ? Thúi rồi? Ừ? Sao thúi rồi? Ừ? Quần áo đâu? Đâu dẫn ba xem quần áo nào? Đâu xem nào? Đâu? À, quần áo đây hả? Ừ? Áo đây hả? Áo đây là quần đâu Ly? Ừ? Quần con đâu? Đâu ba xem nào? Ừ? Ừ? Trời ơi! Đâu cha? Cúi quá! Cúi quá đi! Đây mặc đồ Ly nào? Ừ, rồi đi nha. Chờ ba tí ha. Đâu xem nào. Sao đấy? Nó bụng à? Ừ. Nó bụng à? Ừ. Qua xem nào. Rồi đi nha.
He gently picked Lily up, and after learning what had happened, he took out some oil and carefully rubbed it on her little belly. Thuốc thấy chưa? Nào, thuốc nha. Rồi, đó, uống cái là nhanh khỏi nhé đi nhé. Rồi, ok rồi, đó. Lát nhé. Giờ cất thuốc đi nhé, được không? Cất thuốc đi được không? Cái nằm đây, nằm đây, nằm đây, nằm thôi, nằm thôi. His warm hands and gentle care seemed to soothe the pain, bringing Lily a sense of security and immense love. After a few days of dedicated care from her father, Lily made a full recovery. The lesson about the wild roadside fruit remained, but it was no longer a frightening memory, but a gentle reminder of the safety within her father's arms. To reciprocate his boundless love, Lily decided to become a helpful daughter. Huh? And the first place she showed off was in their cozy little kitchen. Ly ơi, trứng về rồi đây. Seeing his daughter healthy and lively again, the father's heart was filled with happiness. Trời ơi, cái gì đấy? Hả? Cái gì đấy? Trời ơi, ba đã bảo rồi. Cái bột này dơ lắm. Nào, đi xem nào. Ui giời, cái gì thế này? Ui giời, giờ hết rồi. Đâu xem nào. Ra là bánh ba nhé. Đây, trời. Giờ quá. Thôi, không làm nữa nhá. Thịt bắp nhá. Được không? Có trứng rồi ha. Nè.
Dad gave Lily some vegetables, and she took them and examined them carefully, like a true culinary expert. The highlight of the evening was when Dad decided to make sushi. Lily squealed with joy. She was given a special seat right next to her dad to participate in the preparation. When her dad cracked an egg into a bowl, Lily demanded to hold one too and imitated him, creating an adorable mess. Rồi, bỏ bì nha. Đừng có chọc tay vào đấy nhé con, bẩn nhé. Rồi, lấy trứng kia nữa cho ba. Trứng kia. Đây. Đúng rồi, tốt quá. Rồi, nào. Rồi, lấy trứng nha. Lấy trứng nha. When her dad whisked the egg, Lily also grabbed a small whisk and stirred enthusiastically. Trời ơi. Rồi. Đây con. Đây nè. Rồi, bây giờ mình lên lửa nhé. Sát vào vai nhé, nóng lắm á. Dầu xíu dầu nhé. Rồi. Đậy lại. Chảy chén nhé. Rồi, dầu sôi rồi ha. Rồi. Đây, cầm này cho ba, cầm đây này. Đó. Rồi. Rồi, nhấc tay lên nè. Rồi, đây là mấy tấm này. Ok, làm một tấm rồi nhé. Rồi, trứng được rồi này. Rồi. Rồi, bây giờ mình chờ nó nguội cho mình cắt nhé. Rồi lấy cơm để đi này. Cơm này. Đó. Cơm nó nguội nhé. Vào đây con, vào đây. The sushi making process was truly a symphony of coordination. Dad spread the fragrant, sticky rice on the seaweed, and Lily used her tiny paws to pat the rice layer evenly. Chả đều cơm rồi nhé. Dad arranged the colorful ingredients on top. And Lily pointed, choosing the ones she liked.
The most wonderful moment was when they placed their hands together on the bamboo mat, slowly rolling the sushi. Quật lại đi nè. Quật to quá hả? Trời. Although Lily's sushi roll was a bit misshapen, not as round as her dad's, in his eyes, it was the most beautiful sushi in the world. Đoạn xấu bỏ đi nhá. Dạ, vậy là thật lên đẹp. Đi vào đây coi. Đúng rồi. Đây nha. Nè. Đây không? Ha. Chưa này. Đi cầm bỏ đi coi. Đây, bỏ xuống. Không phải. Đặt vào đây nè, bỏ đây coi. Đúng rồi. Đây đi coi, bỏ dưới đi. Giỏi. Ba xem nè. Giống phết nha. Trang trí cái này lên cho Ly nhá. Nha. Này nó kiểu đống củi nha Ly nha. Thấy đống củi không? Đây. Này cũng kiểu đúng củi khô. Đi nè. Đi nè. Ok. Lily, ngồi ghế đi con. Ngồi ghế đi. Ngồi ghế đây. Dinner was served. Chờ đợi lâu lắm rồi đúng không? On the plate were beautiful sushi rolls, the result of a whole afternoon of work by the father and daughter. Lily looked proudly at the food she had helped make. Đây, và có cái này cho Ly này. She tasted a piece, the sweetness of the rice, the freshness of the ingredients, and most importantly, the taste of love and connection spread in her mouth. Ngon quá. Sô-cô-la cho Ly nhé. Ngon quá, ôi ôi, ngon quá. Ăn toàn cơm rồi Ly. Đây. The meal continued in a cheerful atmosphere, with the two occasionally looking at each other and giggling. After eating, with her newfound sense of responsibility, Lily even insisted on cleaning the dining table and the kitchen area.
giơ cái tay lên. Before going to bed, she went into the bathroom to brush her teeth. She carefully brushed every single one of her tiny teeth. That night, Lily slept soundly in her father's arms. Lily, sao tay lạnh thế? Hả? Tay lạnh ấy? Ôi giời, mới đánh răng hả? Sao tay lạnh vậy? Tay ướt lạnh nhỉ? Hả? Sao? Đến sáng hả? Ra đây để đến sáng nhé. The next morning, she was the one who woke him up with gentle kisses on his cheek. Gì nè? A new day began, not much different from the ones before. It was still the two of them on the familiar scooter, going for rides, going to the market, and sharing sweet apple slices. Mua đây, em ngài lên. Bỏ đây đi ơi. Ở đây. Ở đây. Đây nữa. Đúng rồi. Đấy nữa con. Bỏ đây.
Bỏ đây, bỏ đây. Bỏ đây Ly. Đây Ly. Đây, đây nữa này. Đúng rồi. Đâu? Đúng rồi, bỏ đây con. Bỏ đây. Bỏ đây. Bỏ đây. Đấy nữa, nữa. Nữa. Nữa, đây này. Đây, bỏ đây. Được rồi. Chuyện nha. Bỏ đây đi. Đây. Đây con, bỏ lên trên. Bỏ lên trên đi. Đây đi Ly. Bỏ lên trên. Đây này. Cân đi nha. Cân đi, bỏ lên cân đi. Đây nữa. Cân đi con. Cân là mang về. Bỏ đi con. Đây này. Bỏ lên trên. Ơi. Đây. Tiếp. Này của bọn người ta nhé. Hết rồi. Thanh toán nhé. Tiền đi con. Tiền đi. Tiền đi. Đây này. Bỏ cái kia đi này đi. Bỏ cái kia về thôi. Thôi đây. Lấy cái cây đi con. Đây là Ly. Ly. Đây. Bỏ đây con. Ly. Bỏ đây Ly ơi. Bỏ đây. Bỏ đây. Đây nữa. Đây Ly. Rồi đi. Đây. Chào. Đi chào đi. Chào. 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 Rồi đi nhé. Con kìa. Their life together continues like this, a loop of simple actions. Eating together, playing together, working together, and caring for each other. This loop might seem mundane to an outsider, but for Lily and her dad, it is the most complete definition of the word happiness. Ngon không Ly? Đấy. Ngon không? Đấy, cầm một con chọn đấy nha. Đây là Ly chọn đấy. Ngon quá hả? Ly này, ngon quá hả? Đây, bán cao tí nhé. Đó. Cao vậy cho thoải mái nha. Ngon không? Chào. Hợp lý đúng không? Dẫn Ly. Đấy, mình lý hết một quả nha. Đây nữa này. Ăn đi.